Chào anh em thợ máy nhé. Trước màn hình là con Way A100 đời trước đây, bị ra dầu ra nhớt ở cái lốc máy. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn lại các bạn cách xử lý cái vấn đề ra nhớt, chảy nhớt ở lốc máy này nhé. Các bạn nhé, mời các bạn chú ý theo dõi. Tôi quay clip ngắn thôi các bạn nhé. Trước khi hướng dẫn cho các bạn thì mời các bạn để ý vào cái khu vực bên lốc điện, bên vô lăng này nhé các bạn nhé. Các bạn nhìn cái dầu nhớt nó chảy này, nhìn trông kinh chưa các bạn nhỉ, trông ghê này. Dầu nhớt nó chảy quá nhiều luôn, chảy đến nỗi là dầu nhớt trong máy còn chảy gần hết luôn đây các bạn nhé. Các bạn nhìn cái khu vực dưới gầm này, các bạn nhìn thấy nó ướt, đất cát nó dính này, dầu nhớt chảy, đất cát nó dính vào này. Đấy. Đây. Cái phần bên điện này các bạn nhé, bên mâm chạm dầu là nó có 3 phớt, lát nữa tôi chia sẻ cho các bạn sau. Ở trên chiếc xe này là nó bị ra cả chỗ trục nhông con này các bạn nhé. Đây là tôi đang vào cái phớt mới, nhưng mà thấy cái vấn đề như thế này tôi quay cho các bạn xem là cách xử lý. Đó là các bạn, cái phớt ở nhông con này nhá, các bạn phải thay phớt xịn. Đây là cái phớt xịn tôi gắn vào như thế này. Còn phớt rẻ là đây nhé các bạn nhé. Đây là phớt rẻ này. Đây. 3 cái này. Ngày trước là cũng có người lắp phớt như thế này nhưng mà không được, nó không chịu được các bạn nhé. Phớt bình thường như này không chịu được, tại vì xe này chở hàng nó chở rất là nặng, nó không chịu được. Thế nên là hôm nay tôi phải lắp phớt xịn vào đây. Đây là cái phớt xịn nhé. Lát nữa chỉ việc đóng vào là ok luôn. Còn cái bên này thì bây giờ tôi sẽ chia sẻ cho các bạn. Đây là cái phần bộ phớt bên mâm chặn dầu các bạn nhé. Thì đầu tiên là cái phớt này các bạn phải thay này, đầu tiên. Thứ hai nữa là cái phớt đĩa đây này, 1, 2 cái phớt này là các bạn phải thay nhá. Đã tháo ra như thế này rồi là phải thay luôn chứ không để làm gì cả. Tiếp theo nữa là cái mâm chạm dầu này rất quan trọng các bạn nhé. Ở trong cái loại cái mâm này nó có cái phớt như thế này gọi là phớt chỉ các bạn nhé. Phớt chỉ thì các bạn để ý là cái rãnh này, cái rãnh này nhá, cái rãnh này nó rộng thì các bạn phải thay cái loại phớt nó mập lên, chứ còn các bạn thay cái loại phớt nhỏ như thế này không bao giờ được các bạn nhé. Các bạn có lắp đến 10 lần nó cũng ra dầu thôi, không bao giờ được. Và đây là cái phớt, các bạn nhìn này, 2 phớt này, các bạn nhìn thấy chưa. Tôi sẽ dùng cái phớt mập hơn như thế này tôi lắp vào, và 2 cái phớt nhỏ hơn như này lắp vào đây là không được các bạn nhé. Lắp vào đây không được, lắp vào đây nó sẽ hở, như video trước tôi cũng chia sẻ với các bạn rồi các bạn nhé. Lắp phớt nhỏ vào đây không mở được con này, và các bạn phải lắp cái loại mập hơn như thế này. Các bạn nhìn thấy khác kìa, thấy nhá. Thì đảm bảo với các bạn là không bao giờ có chuyện dầu nhớt nó ra qua cái mâm chặn dầu này nữa, và trên khu vực này 2 phớt này các bạn nhé. Như vậy là tôi chia sẻ nhanh cái vấn đề dầu nhớt bên nóc điện các bạn nhé, bên nóc máy. Và trên chiếc xe này thì nó ở cả trục nhông con các bạn nhé. Đây, vừa rồi tôi đã trình bày cho các bạn cứ làm theo, đảm bảo với các bạn là dầu nhớt sẽ không ra nữa các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau.